Người đàn ông thức dậy và thấy mình bị bao quanh bởi điện thoại di động. Anh ấy là một nhà điều hành bán điện thoại di động, chiếc dây chuyền vàng lớn, thậm chí có thể nói lên rằng anh ấy là một người rất giàu có. Thấy mình bị bao vây, anh ta cố dùng tay đeo một chiếc nhẫn vàng lớn, đi ra ngoài nhưng không thể mở ra khoảng trống. Đột nhiên, rất nhiều nhà chim sẻ xuất hiện trên màn hình. Người đàn ông hoảng hốt, anh ấy di chuyển về phía sau một cách chậm rãi với những bước nhỏ. Những chiếc điện thoại này run rẩy và tiến lại gần anh ấy một chút, cuối cùng biến thành một cơn bão màu để quấn lấy anh. Điện thoại di động đưa thẳng vào miệng người đàn ông. Ngay lập tức, vô số điện thoại di động được xếp vào nhóm. Điện thoại di động lướt qua 8 kinh mạch của anh ta. Anh ta bị tự nổ xác chết. Vừa rồi một người đàn ông đi xe máy, điện thoại đột ngột bay lên không trung. Người đàn ông bất ngờ rơi xuống đất. Anh ấy nhấc máy, một con chim xuất hiện trên điện thoại. Sau đó con chim bay lên bầu trời với chiếc điện thoại. Một cảnh khác, ông già đang dùng điện thoại tự nhiên cũng bay luôn. Gia đình đang chơi trên điện thoại di động và cũng bay đi. Tất cả điện thoại di động trong cửa hàng điện thoại di động bị vỡ cửa sổ. Điện thoại di động tăng vọt trên đường phố. Cùng lúc đó, điện thoại di động trên toàn thế giới bị cuốn trôi. Tiến sĩ và người địa phương đã đưa người của mình đến để điều tra. Qua phân tích, người đẹp phát hiện ra rằng đó là một mảnh vỡ của điện thoại di động. Tiến sĩ phân tích những gì đã xảy ra trong 2 ngày qua. Kẻ sát nhân chính là chiếc điện thoại. Trở lại phòng thí nghiệm, anh ta đặt điện thoại di động vào thẻ để kiểm tra. Chắc chắn, điện thoại đi theo chiều gió. Anh ấy đã cài đặt một trình theo dõi trên điện thoại của mình, theo dõi chính xác vị trí của điện thoại, đến đích với radar và robot Lisa. Một cơn gió thổi qua mặt hồ phẳng lặng, điện thoại di động tràn ngập chẳng khác gì cào cào trên bầu trời. Lúc này điện thoại di động che trời giống như sắp tới, chúng có vẻ như bầu trời và đại dương đang chuyển động trên bầu trời. Trong giây tiếp theo, chúng biến thành một móng vuốt đại bàng đáng sợ, phá hủy ngay tháp tín hiệu sóng của tiến sĩ. Tòa tháp tín hiệu ngã xuống đất. May mắn thay Lisa đã cứu tiến sĩ. Điện thoại vẫn đang bay trên bầu trời. Tiến sĩ đề xuất trong cuộc họp để cho con quỷ lớn ra tay, nhưng sức mạnh của ác quỷ lớn nằm ngoài tầm kiểm soát của con người. Dưới sự chống đối kịch liệt của các lãnh đạo, nhiều lãnh đạo cấp cao đồng ý sử dụng lực lượng vũ trang, máy bay nhỏ bay trên bầu trời, xe tăng và đại bác ở khắp mọi nơi trên đường phố. Các bộ phận liên quan đã ban bố tình trạng khẩn cấp. Điện thoại di chuyển chậm trên mặt đất, chúng trèo lên cần cầu và bao vây mọi người. 2 chiến sĩ bị điện thoại di động quấn chặt, những phát súng bắn trúng những người lao động vô tội, những người trong khu công nghiệp không được bảo vệ. Cảnh tượng từng không thể kiểm soát được. Đối mặt với loại máy thông minh gần như là một con quái vật, làm thế nào nó có thể được cạnh tranh bởi nhân lực? Một mớ hỗn độn, các vị trí nhỏ bị phá hủy. Tiến sĩ đã nhận được một cuộc gọi, cấp trên yêu cầu bắt đầu đại quỷ ngay lập tức. Tiến sĩ biến mọi thứ bằng một nụ cười. Đại bàng khổng lồ được tạo hình bằng điện thoại di động trên bầu trời không sợ đại bác, nó phá hủy tất cả những nơi nào nó bay qua. Một số người bị bắt dưới chân của đại bàng, bay lên trời cao và bị buông ra như một cái bong bóng. Người trượt patin này là tiến sĩ nổi tiếng, bất tử khí chất thân thể siêu phàm, răng lưới khổng lồ để cứu những người dân vô tội này. Con đại bàng lao vào lưới với đôi mắt đỏ, nó gầm thét và muốn nuốt đi cả thế giới. Một con đại bàng khổng lồ quay thẳng vào mặt anh. Đại bàng trông giận dữ. Trong giây tiếp theo, con đại bàng tan rã thành rất nhiều điện nhỏ rơi xuống đất, chúng quấn quýt lại với nhau. Tiến sĩ bay ra ngoài, chân của đại bàng vừa đuổi theo anh ta phía sau, con đại bàng vẫn cố bám đuổi và có giết tiến sĩ tới cùng. Tiến sĩ đã lao vào một chiếc xe tăng và bắn cho đại bàng bằng một phát súng. Đại bàng tan xác để tránh đòn. Con đại bàng sau tòa nhà cao đang hợp lại bay đến chỗ tiến sĩ. Tòa nhà đã bị phá hủy dưới cánh của đại bàng, đưa miệng trực tiếp xuống đất và nuốt xe của tiến sĩ vào bụng. Bay lên trời, tiến sĩ bị bao vây trong bụng đại bàng. Anh ta tìm thấy đôi giày trượt patin trong thùng nhiên liệu và cọ sát với ngọn lửa. Tiến sĩ đã làm nổ tung bụng của con đại bàng. Điện thoại trên khắp sàn nhà sáng lên. Không ngờ điện thoại lại bắt đầu tập hợp lại. Đại bàng vồ tiến sĩ, nhưng đại bàng lại bị chặn bằng một sức lực của bức tường nào đó. Nó chỉ ra rằng năng lượng tích cực của trạm phóng vệ tinh này có thể làm tổn thương đại bàng. Qua điều tra, tiến sĩ đã phát hiện ra rằng con đại bàng được cấu tạo bởi một số loại năng lượng tiêu cực, vì vậy nó vô cùng sợ hãi năng lượng tích cực của không gian bên ngoài. Lần này tiến sĩ nói đó là thiết bị phát ra năng lượng tích cực. Đại bàng bị kiểm soát chặt chẽ bởi bệ phóng, máy phát bị mất điện khi sắp thành công. Đại bàng sắp chết đột nhiên đè một quả trứng điện thoại di động. Quả trứng rơi ra và biến thành người điện thoại di động. Anh ta nói với ma quỷ rằng đây là cuộc chiến giữa anh ta và con người. Sau một trận chiến lớn, anh ta đã nói sự thật với ma quỷ. Hóa ra anh ấy đã mất hơi thở khi mới sinh ra. Một con chim rơi vào anh ta và anh ta sống một cách kỳ diệu. Kể từ đó, anh đã tạo nên một mối liên kết không thể hòa tan với loài chim. Ông trở thành giáo sư của các nhà điều học, truyền cảm hứng để bảo vệ loài chim trong suốt cuộc đời. Nhưng tín hiệu điện từ phổ biến của điện thoại di động có thể gây hại lớn cho chim. Anh ấy tìm thấy một nhà lãnh đạo và hy vọng sẽ giảm việc xây dựng các tháp tín hiệu để bảo vệ các loài chim, nhưng anh ta đã bị vứt bỏ như một kẻ loạn thần kinh. Điều đáng giận hơn là ai đó đã xây dựng một tháp tín hiệu ở gốc chim của mình. Tất cả những con chim trong căn cứ của anh ấy đã chết. Anh ta bị treo lên tháp tín hiệu. Thật bất ngờ, anh ta biến thành một khối năng lượng 6S và tiếp thu sự bất bình của tất cả các loài chim. Vì quá uất ức, anh quyết định tiêu hủy hết điện thoại để bảo vệ đàn chim. Bác bên kia sửa máy phát, lần này bắt thành công con đại bàng khổng lồ mà anh hóa thân. Các bộ phận liên quan khen ngợi bộ ba tại cuộc họp, nhưng những điều này đã khiến Biển ghen tị. Anh ta lẻn vào phòng thí nghiệm trực tuyến. Tôi muốn trả tiền cho những bất bình của mình để sử dụng cho chính mình. Không ngờ sức mạnh của sự phẫn uất lại quá mạnh. Tiến sĩ mở một căn phòng đầy điện thoại di động. Điện thoại biến thành một khuôn mặt khổng lồ. Tôi có thể vào được không? Tiến sĩ bị điều khiển bởi sự oán giận. Lúc này, ác quỷ đối mặt với tiến sĩ và không có cách nào để bắt đầu, bởi vì một khi tiêu diệt được hắn thì tương đương với tiến sĩ S. Vì vậy, ông đã bị phá vỡ bởi sự phẫn uất. Tôi cởi chân ra và buộc chúng thành mảnh vụn. Sau đó anh ta thay đổi đôi cánh của mình để trả thù loài người. Lisa tìm thấy tin nhắn của tiến sĩ để lại trên mặt đất, khởi động hệ thống Big Devin 2.0. Lisa lẻn vào phòng thí nghiệm đêm đó và tìm thấy con chip. Lý do chip chưa được sử dụng là quá mạnh. Một khi ác quỷ được cấy ghép, không ai biết điều gì sẽ xảy ra. Lisa lắp lại con chip vào cơ thể của ác quỷ. Khoảnh khắc tiếp theo, con quỷ sống lại và trở nên không trung thực. Điều đầu tiên là làm tình với Lisa. Lisa nói vẫn chưa muộn để kết thúc trận chiến trước. Vì vậy quỷ vương đã tạo ra vô số quỷ vương để chuẩn bị chiến đấu chống lại sự báo oán. Batman ở phía bên kia đã vào một sân vận động. Tôi đã gặp Biển trong sân vận động. Gia Hai nói rằng anh ấy đã thả anh ta một mình.
Thật bất ngờ, Batman triệu hồi sét bằng cả hai tay, với một cú nhấp chuột, biển đã biến cái ác của mình thành tro. Chỉ khi anh ấy muốn hy sinh tất cả mọi người lên thiên đường, ác quỷ xuất hiện trong sân vận động, nâng cao một viên đạn. Tôi thấy ác quỷ thu thập tất cả súng máy ở trước mặt hắn, giống như điện thoại di động của kẻ tấn công bằng đá mài khổng lồ biến thành kẻ ác, oán hận biến thành đại bàng ở đây, ác quỷ biến thành một quả bóng ma quỷ, sử dụng một mẹo để quay phim, nó bắt đầu bùng nổ như một tia chớp. Thoạt nhìn, đại bàng đã biến thành một người khổng lồ di động, ác quỷ cười khinh bỉ biến thành nam châm, hấp thụ các vật liệu kim loại gần đó và trở thành người khổng lồ bằng thép. Tôi đã sử dụng 8 chiếc xe để tạo thành cơ bụng 8 múi và nói rằng anh ấy là Iron Man. Hai gã khổng lồ thép chiến đấu chặt chẽ, bạn đấm tôi để phục hồi ngay lập tức, tôi đấm bạn vẫn vô dụng. Cuối cùng Ma Vương vẫn là không thấp, đối thủ vô lực. Ngay khi anh ta sắp kết thúc ma quỷ, con quỷ nhỏ được tạo ra trước đó xuất hiện và cưỡi một con chim bồ câu. Trong khoảnh khắc tiếp theo, vô số quỷ vương nhỏ cưỡi chim bồ câu đến đây. Họ đe dọa người chim sẽ giết chim bồ câu nếu anh ta dám ra tay. Batman bay ra khỏi cơ thể tiến sĩ và lao về phía quỷ vương. Lisa tiếp tiến sĩ ở bên. Người chim nhảy cóc bị quỷ nhỏ dọa nạt đây này. Con quỷ nhỏ cưỡi chim bồ câu và hướng dẫn người chim đến tháp vệ tinh. Năng lượng của tháp vệ tinh được sử dụng tối đa. Nỗi uất hận muốn bảo vệ con chim chấm dứt tại đây. Cuối phim, tiến sĩ và quản lý cấp trên đạt được thỏa thuận, giảm việc xây dựng tháp điện thoại di động để bảo vệ chim. Devin và Lisa đến với nhau hạnh phúc khi ác quỷ từ trời đất sụp đổ trước cơn gió điện thoại di động Kander của kẻ thù. Sự phẫn uất là điều khó sống, sự bất bình làm tổn thương loài chim và kết cục là làm tổn thương chính mình. Mọi người có trách nhiệm bảo vệ các loài chim. Tôi yêu Thanh Long, đóng một ghi chú, cảm ơn bạn.